Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Hai cái bản năng cơ bản của con người, bản năng sinh tồn và bản năng tự vệ. Nhưng mà vì chúng ta không có đủ nội lực, năng lượng suy sụp và cái nhận thức không còn bén nhạy nữa, không còn chính xác nữa, cho nên chúng ta đã phản ứng một cách quá mức, không cần thiết, thậm chí là cực kỳ nhạy cảm. Mỗi ngày chúng ta sống trong những cái năng lượng tiêu cực đó mà chúng ta rất ít khi nhận ra. Thường chúng ta chỉ nghĩ phiền não là những cái nỗi buồn, những cái sự sầu muộn, như là khi mình nổi giận, khi mình cô đơn, khi mình lạc lõng, khi mình ganh đua, khi mình oán ghét ai đó. Cái đó mới là phiền não. Nhưng mà sự thật thì phiền não nó còn bao trùm luôn những cái mong cầu, những cái đòi hỏi, những cái ước muốn. Bất cứ một cái ý niệm nào ở trong tâm chúng ta được phát sinh ra mà nó có tính chất làm cho chúng ta bất an, mệt mỏi, căng thẳng, thậm chí là khổ lụy, thì cái đó đều là phiền não. Nhưng mà chúng ta ít có xét tới phiền não. Chúng ta không có hiểu gì về phiền não của chúng ta cả, hoặc là biết chút ít thôi. Thường là khi chúng ta thất bại, khi chúng ta thua cuộc, khi chúng ta bị người khác nổi giận, oán trách mình, hoặc là khi bị chê bai, thì chúng ta mới bắt đầu ngồi xuống để nhìn lại mình. Rồi chúng ta thấy rất rõ những cái nỗi khổ niềm đau ở bên trong con người của mình. Mình thấy những cái phản ứng vụng dại, những cái hành xử không dễ thương của mình. Nhưng mà vì mình không có nắm bắt được những cái kỹ thuật, tại vì phải cần có cái kỹ thuật, phải có một cái phương pháp nào đó thì mình mới có thể nhìn thấy được mặt mũi của phiền não của mình, chứ không dễ dàng gì nhìn ra đâu quý vị. Cho nên mình nếu có nhìn lại thì cũng chỉ thấy trên mặt cạn mà thôi, hoặc là nhiều khi cũng chẳng đúng vào đâu cả, mình chỉ đoán đại vậy thôi. Trong khi dù cho bạn có nhận diện được phiền não hay không, có gọi được đúng tên của nó hay không, có quan sát được nó hay không, thì nó vẫn cứ hoạt động theo cái kiểu của nó. Nó vẫn cứ tiếp tục chi phối vào phẩm chất đời sống của bạn. Nó vẫn tiếp tục làm cho bạn khó chịu, bực bội, bức rứt và khổ đau. Chúng ta thử ngẫm nghĩ xem, nếu chúng ta nắm bắt được cái này, cái kia, chúng ta đạt được những cái hoài bão, những cái ước vọng của mình, chúng ta hoàn tất mỹ mãn những cái dự án của mình, chúng ta có rất là nhiều thứ. Nhưng mà chúng ta có hạnh phúc không khi mà tâm mình nó lúc nào nó cũng bất an hết? Lúc nào cũng bất an, lúc nào cũng đầy nghi kỵ, đầy sự sợ hãi, lúc nào cũng cô đơn, không có thể chia sẻ được với ai, không ai có thể hiểu mình, thì những thứ mà chúng ta có được đâu có nghĩa lý gì nữa đâu. Vậy thì chúng ta đang tính toán sai lầm cuộc đời của mình. Đức Phật nói rằng là thay vì chúng ta dành nhiều thời gian để làm cho tâm mình bình an, giải quyết những cái phiền não trong tâm mình, thì chúng ta làm một cái chuyện ngược đời, rằng là chúng ta cố gắng tích góp được càng nhiều càng tốt, mặc kệ cái tâm của mình nó có bị biến động hay là tổn hại như thế nào. Và kết quả là chúng ta có rất nhiều thứ mà chúng ta không hạnh phúc được. Chúng ta không thể hạnh phúc được, không phải tại vì chúng ta không có cái này, cái kia. Chúng ta có nhiều lắm.
Nhưng mà chúng ta không hạnh phúc được là tại vì chúng ta không có cảm nhận được. Bạn muốn thấy một cái đối tượng nào là một cái đối tượng làm cho bạn có hạnh phúc á, thì bạn phải có cái sự cảm nhận. Thí dụ khi bạn ăn mà bạn cảm thấy ngon á, thì bạn mới thấy thức ăn là một điều kiện của hạnh phúc. Bạn ngồi bên người thương mà bạn cảm thấy ấm áp, bình an, được che chở, bạn cảm nhận được như vậy, thì người thương của bạn mới là một điều kiện của hạnh phúc. Nhưng mà bây giờ cái cơ chế cảm nhận của chúng ta nó không còn hoạt động tốt nữa. Nó bị đơ rồi, đơ như cắn cuốc vậy. Cho nên nó không cảm nhận được gì cả. Có rất nhiều thứ mà không cảm nhận được. Đó là tình trạng chung của chúng ta bây giờ. Chúng ta than chúng ta không có hạnh phúc, không phải vì chúng ta thiếu đi những điều kiện của hạnh phúc, mà chúng ta thiếu khả năng cảm nhận những điều kiện của hạnh phúc. Mà muốn cảm nhận được á, thì tâm chúng ta nó phải thư giãn, phải thảnh thơi, phải an trú trong hiện tại, phải bình an. Chứ còn cái tâm chúng ta nó lúc nào cũng lao xao, lúc nào cũng lăng xăng, lúc nào cũng bợp chợp, lúc nào cũng đầy sự phiền muộn, đầy lo toan, thì làm sao cảm nhận được, phải không quý vị? Cho nên có vẻ như là chúng ta đang đi lộn đường, đi nhầm đường. Chúng ta mặc kệ những cái gì nó xảy ra trong tâm hồn của mình, hoặc là có ý thức ra nhưng mà chưa đủ mạnh, chưa đủ mạnh để chúng ta làm một cái quyết định lớn, quay vào bên trong để cứu chữa. Chúng ta vẫn còn nhởn nhơ lắm, vẫn còn tin thiệt là tin là khi mình hoàn tất xong dự án này thì thế nào mình cũng có hạnh phúc. Mình chinh phục đối tượng đó được rồi thì thế nào mình cũng có hạnh phúc. Thì cũng có hạnh phúc, nhưng mà rất là ngắn ngủi. Và liền sau đó là những nỗi muộn phiền, những lo lắng, những sợ hãi. Chúng ta thường nghĩ là mình không có vấn đề gì hết, mình đang rất là ổn, rất ổn. Cho tới khi một biến cố xảy ra, một tai nạn ập tới, một nghịch cảnh vây quanh, thì chúng ta mới biết mình không ổn một chút nào, cuống cuồng, hoảng loạn, hoang mang, thậm chí là bất định hướng. Như vậy thì cái ổn của chúng ta nó đang đứng trên điều kiện thuận lợi. Ổn là tại vì hoàn cảnh ổn, mọi người xung quanh ổn, công việc ổn, người thương ổn. Ổn một cách có điều kiện. Và khi một trong những điều kiện đó bất ổn, công việc không còn thuận lợi nữa, người thương không còn quan tâm mình đủ nữa, thì mình cũng bất ổn theo. Thường thường khi mà mình bị người khác phụ bạc, làm ăn thất bại, thì mình mới biết là mình bất ổn thật sự. Gần như là không có điểm bám, lơ lửng, chơi vơi, chênh vênh và hoảng loạn. Không hiểu tại sao trước đó thì mình rất là vững, rất là ổn, mà chỉ cần một cú trời giáng là coi như tất cả trở về vị trí con số 0. Khi mà các thiền sinh đến
trung tâm thiền tập. Những ngày đầu tiên thì họ thấy họ rất ổn, họ thích lắm. Tại vì trước đó thì họ sống trong một cái điều kiện rất là quay cuồng, mệt mỏi, hoàn cảnh rất là xáo động. Cho nên đến một cái nơi yên tĩnh, tách ly thế giới bên ngoài, tắt điện thoại, được tiếp xúc với người thực tập chánh niệm, tỉnh thức, nhẹ nhàng, dễ thương, thì họ rất thích. Nhưng mà qua tới ngày thứ tư, thứ năm hoặc là thứ bảy thì họ không thể ở thêm một ngày nữa. Họ thấy họ đang rất là bất ổn. Không biết ở đâu mà trong tâm mình có rất nhiều nỗi muộn phiền, bao nhiêu cái quá khứ đau thương tràn về, bao nhiêu những cái viễn cảnh tồi tệ trong tương lai ập tới. Và họ bắt đầu phải đối diện với những thứ có thật ở trong tâm họ. Đó là những phiền não, tham sân si. Tham sân si nó phải đợi tới ngày thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy nó mới bắt đầu bước ra. Nó đợi cái lúc mà bạn không còn xài nổi cái ý chí của mình được nữa đó. Tại vì chúng ta thường dùng ý chí để tự an ủi, tự nhắc nhở, tự đàn áp bản thân. Tới khi mà bạn không còn khả năng để mà thưởng thức được những cái giá trị màu nhiệm xung quanh nữa, chán rồi, thì lúc đó phiền não nó bước ra. Và bạn cảm thấy bất ngờ, bật ngửa. Không hiểu tại sao là ở trong con người của mình có những cái thứ gì mà kỳ cục như vậy. Có những suy nghĩ rất là đen tối, có những phản ứng rất là nhanh nhạy, nhạy cảm, có những hành động rất là trẻ con, vụng dại. Đó, tất cả những thứ đó là chúng ta đã tạo ra trong đời sống mỗi ngày. Nhưng mà chúng ta không có cơ hội để nhìn thấy nó. Nó vẫn núp ở đâu đó, và nó vẫn không ngừng chi phối chúng ta. Nhưng mà vì tâm chúng ta nó có đối tượng để nắm bắt, có đối tượng hấp dẫn ở bên ngoài để nó dựa vào, cho nên chúng ta nghĩ là mình không có vấn đề. Những lời khen, những lời chúc tụng, những lời yêu thương, những cảm giác dễ chịu bên ngoài nó đến nhiều chừng nào là cái cơ hội để chúng ta đối diện với chính mình, để thấy rõ cái thực trạng của chính mình kém dữ chừng ấy. Và khi bạn lấy hết những cái thứ đó ra, lấy công việc qua một bên, lấy người thương qua một bên, tạm gác lại hết mọi thứ, trở về đối diện với chính mình, thì không hề ổn một chút nào, thậm chí là cực kỳ bất ổn. Có nhiều người họ phải ở 1 tháng trời trong thiền viện thì họ mới biết rằng là họ bị tổn thương tâm lý rất là nặng nề. Thậm chí có những triệu chứng giống như là trầm cảm. Các nhà tâm lý trị liệu ở Tây Phương họ nói rằng là tất cả chúng ta ai cũng bị trầm cảm hết, nặng hay là nhẹ thôi. Nói như vậy có quá không? Thì thật ra là chúng ta không có nhiều kiến thức về trầm cảm, cho nên chúng ta có thể hiểu trầm cảm là một cái gì đó rất là khủng khiếp. Dĩ nhiên là trầm cảm cũng chia ra nhiều cấp bậc khác nhau. Và có thể là chúng ta không có rơi vào những trường hợp quá nặng, nhưng mà cũng không có nghĩa là chúng ta không có vấn đề gì về tâm lý, những lệch lạc về tâm lý mà ngày xưa Đức Phật gọi là tâm bệnh. Ai mà không có tâm bệnh? Nói tâm bệnh thì nghe nó nhẹ nhàng, dễ chấp nhận hơn, còn nói trầm cảm thì nghe hơi sợ. Tức là có một giai đoạn chúng ta dung dưỡng cho cái phiền não của mình
chúng ta ngó lơ nó, chúng ta để cho nó mặc tình, chúng ta để cho nó hành động một cách thoải mái, và cứ để yên như vậy một thời gian quá lâu, và chúng ta sống luôn trong cái năng lượng tiêu cực đó. Suy nghĩ cũng tiêu cực, nói năng cũng tiêu cực, hành động cũng tiêu cực, và rồi chúng ta chấp nhận luôn đó là một phần con người của mình, mặc định luôn. Và chúng ta đổ thừa tại hoàn cảnh, tại người này người kia, chúng ta mới ra như vậy. Mặc dầu là thấy mình có những phản ứng thất thường, có những phản ứng rất là kỳ cục, nhưng mà chúng ta chưa đủ can đảm để đi tìm bác sĩ, để nhờ người giúp đỡ lấy những cái năng lượng độc hại đó ra. Một cái người mà quyết định đến một cái trung tâm thiền để mà được đối diện với chính mình, để mà nhìn thấy rõ những cái vết thương trong lòng của mình, tôi nghĩ người đó cũng phải rất là can đảm mới có thể làm được. Dù có khi họ chỉ đến 3 ngày, 7 ngày hay là 10 ngày thôi. Còn hơn là ở bên ngoài, hầu hết chúng ta sử dụng cái cách đó là tìm cách lãng quên. Chúng ta lao vào công việc để quên đi những nỗi khổ niềm đau của mình. Chúng ta cố gắng tìm một cái người nào đó để yêu thương, hay là một người nào đó để yêu thương mình, để có những cái cảm giác dễ chịu, thoải mái, để quên đi cái vết thương trong lòng của mình. Đến một trung tâm thiền, lấy công việc qua một bên, để người thương qua một bên, để đối diện thẳng với con người của mình. Đó là một quyết định không dễ một chút nào hết, nhưng mà đó là một quyết định rất là đúng đắn, rất đúng đắn. Khi chúng ta tiếp xúc với những người xung quanh, chúng ta thấy họ có vấn đề, cảm xúc thay đổi đột ngột, vui buồn liên tục, dễ tổn thương, dễ giận hờn, không muốn kết nối với ai. Ai cũng là những đối tượng đáng nghi ngờ, nguy hiểm. Mình thấy có một cái gì đó rất là bất thường ở trong họ mà mình không thể gọi tên được, và họ cũng không biết họ bị cái gì. Nhiều lắm, nhiều đến nỗi mà chúng ta thấy bình thường. Tại vì ai cũng vậy, thậm chí mình cũng vậy, cho nên trầm cảm là bình thường. Phải chờ tới khi một cú trời giáng, một biến cố xảy ra, một tai nạn, may mắn để tự tỉnh ngộ, để nhìn thấy tình trạng của mình nó nguy hiểm tới cái mức nào, thì chúng ta mới đủ can đảm đi tìm bác sĩ, đi tìm môi trường để trị liệu. Chúng ta sống chung với phiền não mỗi ngày, hàng ngày, mà không chỉ hàng ngày mà là hàng giờ. Dù chúng ta không có bị trầm cảm nỗi nặng, nhưng mà rất ít khi mà chúng ta làm một cái gì, nói một cái gì hay là suy nghĩ một cái gì mà không bị phiền não nó giật dây hết. Tại vì như đã nói, phiền não không phải là chỉ là những cơn giận, những cái phản ứng bộc phát, những cái nỗi hận thù hay là sầu muộn. Mà cái gì mà làm mình bất an là phiền não à? Mà nó đến từ ở bên trong. Chỉ cần một cái muốn thôi, bạn muốn một cái gì đó
dù cái muốn nó rất là nhỏ mà nó vẫn làm cho bạn căng thẳng, khó chịu và bất an, thì cái đó vẫn là phiền não. Cái gì làm cho chúng ta bất an mà nó đến từ bên trong của chúng ta thì cái đó là phiền não. Và chúng ta sống chung với phiền não quá lâu, và chúng ta đồng nhất với nó, và chúng ta nghĩ rằng chuyện đó rất là bình thường, ai cũng có phiền não thì mình cũng phải có phiền não, đâu có cần gì phải trị liệu, đâu có cần gì phải giải quyết nó. Và đến mức chúng ta chấp nhận khổ đau cũng là chuyện thường tình, ai cũng khổ, ai sống trong cuộc đời này mà không khổ chứ. Cho nên chúng ta cũng không cần phải giải quyết những nỗi khổ của mình. Trong khi đó, nếu quý vị chịu khó quan sát, ngay trong đời sống cũng có những con người họ có khả năng thoát khổ được. Họ có khả năng kiểm soát được những cảm xúc, những năng lượng tiêu cực, những cái phiền não của mình. Có những con người sống mà không bị phiền não khống chế. Và Đức Phật là một đại diện. Sự ra đời của Đức Phật cho chúng ta một niềm tin rằng chúng ta hoàn toàn có thể sống ngoài sự kiểm soát của phiền não, vượt lên trên phiền não, không bị phiền não khống chế. Mà Đức Phật dùng cái từ gọi là giải thoát. Giải thoát không có nghĩa là được sinh sang một cái cõi nào. Giải thoát có nghĩa là không bị phiền não khống chế được, hay là tự do. Mà trạng thái đó rất là tuyệt vời. Đức Phật nói nó tuyệt vời gấp 100.000 lần những cái đối tượng mà chúng ta nắm bắt được. Tại vì chúng ta nắm bắt những đối tượng là chúng ta bị xiềng xích ngay vào trong đối tượng, ràng buộc. Yêu thích một cái gì đó là muốn chiếm hữu, muốn xiềng xích, muốn ràng buộc. Trong khi con người hoàn toàn có thể đạt được một cái khả năng, đó là tự do, đó là giải thoát ngay bây giờ, tức thì. Và Đức Phật muốn chúng ta ai cũng đạt được những cái khả năng đó, thì chúng ta sẽ thấy cuộc sống này nó đẹp biết dường nào. Khi chúng ta không bị phiền não khống chế, thật ra là dù chúng ta không có tu luyện gì cả, vẫn có những lúc chúng ta may mắn đạt được một vài cái khoảnh khắc không bị phiền não khống chế, không có tham sân si tham dự. Chúng ta thấy cuộc đời này đẹp vô cùng, ai cũng dễ thương hết. Chúng ta muốn yêu thương tất cả mọi người. Chúng ta muốn sống thật là sâu sắc, một cách có giá trị, một cách hữu ích cho cuộc đời. Chúng ta muốn buông bỏ hết những giận hờn, những cố chấp, tha thứ hết cho những người đã từng làm khổ mình. Nhưng mà khi phiền não có mặt, thì chúng ta thấy đời đáng chán, thì ai cũng có vấn đề. Và chúng ta muốn đi tìm một cái cõi cho riêng mình. Chúng ta bắt đầu có niềm tin là có một nơi nào đó chứa chúng ta được, chứa những con người đầy sầu muộn. Tôi hỏi quý vị nè, giả sử có một cái nơi như vậy, thì quý vị có dám chắc là mình sẽ tận hưởng hạnh phúc không? Tại vì như chúng ta đã nói là tâm chúng ta như thế nào thì chúng ta sẽ nhìn lên thực tại như thế ấy. Nếu tâm quý vị còn phiền não thì cái cõi đó dù đẹp cỡ nào, dù nó lung linh cỡ nào, dù nó màu nhiệm cỡ nào thì nó cũng trất uất à. Tại vì tâm phiền não mà, nhìn cái gì nó cũng là phiền não. Nhưng mà ngược lại, Đức Phật nói chúng ta không cần phải đi tìm ở đâu hết. Ở đây, ngay nơi này, bây giờ, tại thời điểm này, nếu buông được phiền não, nếu
buông được phiền não. Dĩ nhiên chữ nếu nó cũng mênh mông lắm, mà buông được á thì nơi này là niết bàn, nơi này là thiên đường, nơi này là mầu nhiệm, vậy thôi. Cho nên Đức Phật nói quý vị đừng có cố gắng sửa đổi người khác nữa. Dù quý vị có làm được điều đó thì quý vị cũng không thể nào hạnh phúc được. Tại vì chúng ta không thể thay đổi hết cả nhân loại. Không người này thì người khác cũng sẽ làm trái ý chúng ta. Không người này thì cũng là người khác đem tới những cái điều trái nghịch cho chúng ta. Đừng cố gắng thay đổi hoàn cảnh, đừng đổ thừa hoàn cảnh, đừng chối bỏ hoàn cảnh. Hãy trở về thay đổi chính mình, thay đổi cái thấy của mình, cái sự cảm nhận của mình. Nói một cách khác là thay đổi phiền não của mình, chuyển hóa phiền não. Chỉ khi nào chúng ta có được cái niềm tin đó, cái thứ chánh kiến đó, thì chúng ta mới đủ động cơ để quay vào bên trong để chuyển hóa phiền não. Còn nếu chúng ta vẫn còn tin rằng hạnh phúc là do hoàn cảnh, hạnh phúc là do người khác đem đến, và khổ đau cũng tại hoàn cảnh, khổ đau cũng tại những con người, thì chừng ấy chúng ta vẫn chưa đủ năng lực để tìm về chính mình, để mà dọn dẹp những cái rắc rối bên trong. Câu hỏi đặt ra là chúng ta đã có chánh kiến đó chưa? Bản thân tôi thực tập thiền trên 15 năm. Nhưng mà vẫn có những lúc bị phiền não khống chế. Thường đó là những cái lúc mà mình phải giải quyết quá nhiều vụ việc, tiêu hao rất nhiều năng lượng. Và cái chánh niệm, cái sự tỉnh thức của mình nó không đủ mạnh để nó nhận diện ra được cái tình trạng của mình. Nói một cách khác là cái sự quay vào bên trong của mình, nó tần suất nó thấp hơn là hướng ra bên ngoài, chạy theo sự thành bại được mất. Nhưng mà may mắn là vì hành thiền lâu năm, cho nên ở bên trong của tôi nó có một cái cơ chế tự động báo động cho mình biết mình đang bị cái gì. Mặc dầu là cái sự báo động đó nó không có rõ rệt là mình đang bị cái gì, nhưng mà nó báo động có một sự bất ổn trong sự thực tập. Có một cái gì đó rất là bất ổn và cần phải dừng lại và quay vào bên trong để tìm hiểu xem đó là cái gì. Ngay cả khi mà tôi không thể tha thứ được một người nào, mình biết là mình phải tha thứ, nhưng mà tha thứ không nổi, thì cái công phu tu tập hơn 15 năm của tôi nó giúp tôi được một cái chuyện, đó là vấn đề này là của mình chứ không phải là của người đó. Cái nội lực của mình tại thời điểm này nó không có đủ mạnh, trái tim của mình tại thời điểm này nó chưa đủ lớn để nó ôm lấy những cái khó khăn của người đó. Và tôi vẫn còn đủ niềm tin rằng nếu mình thực tập kỹ trở lại, dành cho mình một khoảng thời gian đủ để quay vào bên trong toàn tập, năng lượng được khôi phục, trái tim mở ra, thì mình sẽ chấp nhận được đối tượng đó, ôm được đối tượng đó. Cho nên thay vì mình đổi thừa tại người đó, khó chịu tại người đó, thế này thế kia, thì mình chịu trách nhiệm cho cái sự thực tập của mình. Mình tin rằng sự thực tập thay đổi thì cái thấy mình nó sẽ thay đổi.
ít ra là làm được như vậy. Chắc chắn là có phiền não. Có phiền não cho nên mình mới nghĩ như vậy. Có phiền não cho nên mình mới phản ứng như vậy. Tại vì mình nhớ là có những lúc mình không có phiền não, mình dễ thương lắm. Và mình thấy cái đối tượng đó cũng không có quá khó để mà tiếp cận, để mà kết nối hay là làm việc chung hoặc là yêu thương. Mình thấy không có khó. Và bây giờ mình nhìn lại, mình thấy người đó họ cũng như vậy. Họ vẫn giữ cái mức không có quá dễ thương nhưng mà cũng không có quá khó chịu như vậy. Nhưng mà tại sao mình vẫn không chấp nhận được? Mình muốn loại trừ, mình muốn tránh né. Thì như vậy có phải là do chính mình không? Chính mình đang có vấn đề. Phiền não đang chế ngự. Mặc dầu là tại thời điểm đó mình nhìn vào mình không thấy phiền não gì cả. Nhưng mà khi mình rút lui 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, rút lui hoàn toàn, dừng hết mọi công việc, mọi đối tượng tiếp xúc, thì mình thấy rất rõ. Rất rõ. Cho nên những cái lúc mà mình có những cái quyết định bị phiền não nó chế ngự á, ví dụ như là mình không chấp nhận người đó, thì ở bên trong nó có một cái cơ chế báo động là sai rồi. Sai. Và khi mình biết sai như vậy là mình không có dám buông ra lời nói hay là hành động. Hoặc là lỡ buông ra rồi thì mình cũng phải xét lại liền. Cho mình một cái khoảng thời gian đủ để xét lại. Tại vì khi mà mình làm một cái quyết định đúng, cái tâm mình nó an nhiên, nó thoải mái, nó ngọt ngào và nó có nhiều tình thương ở đó. Còn khi mà nó quyết định sai thì nó bồn chồn, nó bứt rứt. Cái đó là đạo đức, cái đó là công phu tu luyện. Thì Đức Phật nói là có nhiều cách để chúng ta xử lý những cái phiền não của mình. Mỗi người có thể tìm ra một cách, vài cách. Nhưng mà theo kinh nghiệm của Đức Phật đó là phiền não rất là khó để xử lý. Rất khó. Nó dữ dằn lắm, nó nặng nề lắm. Nếu mà mình không biết cách mà mình đối diện với nó có thể nuốt mình luôn. Nó có thể nhấn chìm mình vào trong đó. Thí dụ như khi chúng ta nổi giận. Khi chúng ta nổi giận thì hầu hết những người mà không có bất cứ một sự thực tập nào về tâm linh thì họ sẽ tìm cách trả đũa lại cái người mà họ nghĩ rằng đã làm cho họ nổi giận. Tức là họ vẫn tin một cách tuyệt đối rằng là cái người đó làm cho họ giận. Còn một cái người mà có tu luyện á, tôi nói là một người có tu luyện chứ không phải là một cái người nghiên cứu Phật học nha. Một người có tu luyện á thì cũng có thể là họ cũng phản ứng lại, họ cũng có trả đũa chút đỉnh, nhưng mà ngay sau đó cũng có một cơ chế báo động cho họ biết rằng là như vậy là không có đúng. Phiền não là của mình, cơn giận là của mình. Nếu mà mình không có phiền não, không có cái hạt giống giận thì không ai có thể làm cho mình giận được cả. Không phải người khác đem cơn giận mà bỏ vào trong người mình được. Họ chỉ kích hoạt thôi. Họ chỉ là tác nhân, họ đóng vai trò phụ. Chúng ta mới là tác giả. Chúng ta mới là chủ nhân của những năng lượng tiêu cực đó. Ít ra là chúng ta phải thấy được như vậy, thì như vậy mới gọi là người có tu. Còn nếu giờ này chúng ta vẫn nghĩ hoàn toàn tại hoàn cảnh, hoàn toàn tại đối tượng là chưa tu gì cả, chưa thấm tương trao. Mặc dù vẫn còn giận, vẫn còn phản ứng, nhưng mà ít nhất chúng ta chịu trách nhiệm cho cái chuyện đó. Chúng ta muốn chịu trách nhiệm cho cơn giận của mình, muốn quay vào bên trong để giải quyết cơn giận của mình, thay vì chúng ta
cứ hướng ra bên ngoài để tìm cách lên hẳn một cái kế hoạch để mà tấn công, tổng tấn công. Dừng lại, quay vào bên trong để giải quyết tình trạng của mình, giải quyết cơn giận của mình là một cái bước đi khá lớn chứ không đơn giản. Mà lúc nào cũng làm được như vậy, hầu hết đều làm được như vậy, thì đó là một công phu. Một công phu. Bạn có muốn cũng không làm được đâu, bạn phải luyện tập mới được. Nhưng mà quay vào bên trong thì cũng không có nghĩa là giải quyết được cơn giận. Cái đó nó chỉ hơn hướng ra bên ngoài thôi. Quay vào bên trong để làm gì? Cái sai lầm kế tiếp của chúng ta đó là khi quay vào bên trong thì chúng ta lại đàn áp cơn giận. Chúng ta muốn loại trừ ngay tức khắc cái cơn giận của mình. Chúng ta muốn cơn giận nó phải biết đi ngay lập tức. Và chúng ta dùng một cái thái độ tức giận để đối phó với cơn giận. Chúng ta dùng một thái độ hằn học, không hài lòng, bực tức chính mình, trách móc bản thân mình, một năng lượng đầy tiêu cực để đối phó với một năng lượng tiêu cực. Hai cái tiêu cực mà nó chồng lên nhau thì trở thành tích cực hả quý vị? Trở thành đại tiêu cực, nghĩa là phiền não lại chồng thêm phiền não. Chúng ta không giải quyết được vấn đề, mà chúng ta càng làm cho vấn đề trở nên tồi tệ hơn. Ở đây Đức Phật nhấn mạnh một cái yếu tố cực kỳ quan trọng khi chúng ta quay vào bên trong, đó là thái độ. Thái độ của chúng ta phải biết cách để mà đối xử với cơn giận hay là phiền não của mình như thế nào, thì nó mới tan biến, nó mới không khống chế chúng ta nữa. Còn nếu mà không có một thái độ đúng đắn á, cứ làm theo bản năng, làm theo thói quen của mình, thấy cái gì mà mình không thích, không hài lòng là phải dẹp đi ngay lập tức, thì không giúp ích gì được cả. Thái độ đúng đắn ở đây đó là đối xử tử tế với cơn giận, ôm ấp cơn giận, hòa bình với cơn giận, thậm chí là yêu thương cơn giận, nhưng không được đồng nhất với cơn giận. Tại vì chúng ta hay có khuynh hướng yêu thương ai là đồng nhất với đối tượng đó. Coi chừng là mình yêu thương cơn giận của mình một hồi rồi mình cũng đồng nhất với cơn giận. Đồng nhất có nghĩa là gì quý vị? Là trở thành một. Trở thành một. Khi cơn giận mình đã xuất hiện, khi phiền não xuất hiện, thì chúng ta hay bị đồng nhất với chính cơn giận hay là phiền não đó. Chúng ta trở thành một kẻ đang nổi giận, một kẻ đang có phiền não. Thay vì phiền não là phiền não, còn chúng ta là một cái tổng thể lớn. Chúng ta còn có hiểu biết, còn có thương yêu, còn có bao dung, còn có độ lượng, phải không quý vị? Mà khi phiền não nó xuất hiện thì tất cả những cái giá trị tuyệt vời đó biến đâu mất tiêu hết. Chỉ còn lại một cơn giận, chỉ còn lại phiền não thôi. Cái đó gọi là đồng nhất. Bây giờ chúng ta học một cái nghệ thuật, đó là khi phiền não xuất hiện, chúng ta lùi lại một bước để quan sát phiền não thôi. Không đồng nhất, có mặt ở đó, quan sát tỉ mỉ từ khi nó xuất hiện, hình thành và kết thúc, mà không đồng nhất với nó rất là khó. Cái này là một phần của thái độ đúng đắn khi chúng ta xử lý phiền não. Đức Phật nói chỉ có làm được như vậy thì mới có hy vọng chuyển hóa được phiền não. Còn nếu vẫn cứ tiếp tục đàn áp, tiếp tục loại trừ, tiếp tục tránh né, tiếp tục hờ hững, vẫn cứ tiếp tục đồng nhất với phiền não, thì muôn đời không cách nào xử lý được, không cách nào để chuyển hóa được. Mà
muốn quan sát một cái thứ dữ dằn như là phiền não á, thì chúng ta phải có một số cái kỹ năng khác nữa. Cho nên khi chúng ta đến trung tâm thiền á, người ta không có dạy chúng ta quan sát phiền não liền đâu quý vị. Người ta dạy chúng ta quan sát cái thứ khác dễ hơn, như là quan sát hơi thở, quan sát bước chân, quan sát động thái cử chỉ. Khi mình đi, quan sát cái dáng mình đi. Khi mình ngồi, quan sát cái dáng mình ngồi. Khi mình ăn, khi mình quan sát cái tay mình, rồi cái dáng của mình trong khi mình ngồi ăn. Kể cả cái cách mình nhai thức ăn cũng quan sát. Rồi những cái bước sâu hơn như là quan sát những cái cảm giác dễ chịu, khó chịu nó đang đi ngang qua mình. Bạn phải thực tập như vậy một thời gian đủ lâu để bạn hình thành một cái thói quen là quan sát được chính mình ở mọi lúc mọi nơi. Quan sát mà không đồng nhất. Giống như là bạn đặt một cái camera, và cái gì đi ngang qua cái camera của bạn, bạn đều ghi nhận hết. Mà bạn không có muốn điều chỉnh, không có muốn nhúng mũi vào đối tượng để thay đổi. Cứ để đối tượng hiện ra một cách tự nhiên và quan sát. Quan sát như vậy, Đức Phật nói quan sát với một năng lượng tỉnh thức. Tỉnh thức có nghĩa là tôi biết tôi đang quan sát cái gì, tôi tập trung toàn bộ năng lượng để quan sát đối tượng đó. Thì chừng đó phiền não là một năng lượng rất là mạnh, rất là ghê gớm, mà nó phải đối diện với một cái năng lượng tỉnh thức cũng rất là mạnh, cũng rất là ghê gớm, mà chúng ta đã tạo sinh ra được. Hai năng lượng này bắt đầu đối kháng với nhau. Nếu phiền não nó vẫn còn lấn át được cái năng lượng quan sát, năng lượng tỉnh thức của bạn, thì điều đó cho thấy là cái công phu của bạn chưa đủ mạnh. Chúng ta phải quay về để tiếp tục thực tập ở những cái đề mục, ở những cái đối tượng khác dễ hơn, như là bước chân, như là hơi thở, hay là các dòng cảm thọ. Đến khi nào năng lượng đủ mạnh thì lúc đó Đức Phật mới đề nghị chúng ta đối mặt với phiền não, với cơn giận. Khi cái năng lượng tỉnh thức mà nó tương đương hoặc là nó nhỉnh hơn cái năng lượng phiền não á, thì lúc đó năng lượng phiền não buộc phải suy yếu, héo hon và tàn tạ và tan biến. Mà cứ nhiều lần như vậy, mỗi khi phiền não xuất hiện thì bạn đã cài đặt sẵn cái năng lượng tỉnh thức trên bề mặt ý thức để kịp thời phát hiện ra sự xuất hiện của phiền não. Và công việc của chúng ta đó là ghi nhận. Chỉ đứng qua một bên ghi nhận cái tiến trình xảy ra của phiền não mà không can thiệp, không nhúng mũi vào can thiệp, không điều chỉnh, để nó xuất hiện một cách tự nhiên, nhưng mà dưới sự giám sát của năng lượng tỉnh thức. Bạn phải có năng lượng tỉnh thức, chứ nếu mà bạn không có năng lượng tỉnh thức mà bạn dòm vào phiền não, ngắm phiền não, quan sát phiền não, thì nó sẽ quật bạn tơi tả. Bạn không bao giờ tiếp xúc được với nó quá lâu cả. Và Đức Phật nói đó là cái cách để chuyển hóa phiền não. Thì thật ra Đức Phật nói khi chánh niệm có mặt, khi sự tỉnh thức có mặt, khi bạn thật sự đã quay vào bên trong đủ mạnh, thì phiền não nó không còn cơ hội để sinh khởi nữa. Phiền não nó sinh khởi là tại vì bản ngã nó cần thức ăn, cần được yêu thương, cần được quan tâm, cần được công nhận, cần được nể phục. Còn khi bạn quay vào bên trong là bạn đã tự tạo ra thức ăn cho bản ngã rồi. Đủ rồi, nó có thức ăn rồi, cho nên nó không còn cần những cái gì ở bên ngoài nữa. Khi mà bạn đã thực sự quay vào bên trong, an trú, bình an, nội lực của bạn đã
vững vàng, thì bạn rất ít muốn hướng ra bên ngoài. Bạn ít có hy vọng chờ đợi ở ai. Bạn ít có đòi hỏi mong cầu một cái gì đó cho nó thuận theo ý của bạn. Cái sự chấp nhận của bạn bây giờ rất là lớn, rất lớn. Mặc dầu người đó còn khó khăn, người đó còn khó chịu, mặc dầu hoàn cảnh còn nhiễu nhương, còn nhiều ngang trái, nhưng mà bạn không có phản ứng, không có giãy giụa nữa. Bạn bình tĩnh, bạn thấu hiểu tại sao, bạn chấp nhận được nó. Thậm chí bạn còn muốn tìm cách để giúp đỡ, muốn nâng đỡ. Thay vì trước đây bạn muốn trừng phạt, muốn loại trừ, thì bây giờ bạn muốn giúp đỡ, muốn yêu thương. Và khi chúng ta sở hữu một cái tâm ít phiền não, tôi nói ít phiền não thôi, chứ còn nếu mà hết trơn phiền não thì chúng ta đắc thánh rồi, chúng ta thành Phật rồi. Một cái tâm mà ít phiền não, thí dụ trong 1 giờ đồng hồ, phiền não nó đến có đôi 3 lần thôi, mỗi lần đôi 3 phút, thì đó là người hạnh phúc rồi. Phải không quý vị? Tại vì mình nhìn kỹ cái thực trạng của mình, hình như là không có phút giây nào bình yên cả. Không có phút giây nào mà phiền não không có mặt cả. Không lo cái này thì cũng sợ cái kia, không muốn cái này thì cũng muốn cái nọ. Cái tâm buông xả nó chỉ xảy ra khi và chỉ khi bạn quay vào bên trong đã đủ. Còn khi mà bạn chưa có cái gì ở bên trong á, mà bạn muốn xả cái bên ngoài, thì đó chỉ là kết quả của một ý chí mạnh mẽ thôi. Nhưng mà nó không kéo dài được bao lâu. Bạn chỉ cố gắng gồng người lên để buông một cái gì đó. Bạn buông hết những cái thức ăn của bản ngã ở bên ngoài, mà bạn chưa kịp tạo ra thức ăn ở bên trong, thì dĩ nhiên cái sự buông xả đó không xảy ra lâu bền được. Không được. Mà khi bạn quay vào bên trong đã đủ, làm cho tâm hồn mình bình an đủ rồi, thì tự nhiên tâm buông xả sẽ xuất hiện. Nó phải là cái kết quả của quá trình quay vào bên trong đã đủ. Chừng đó bạn sẽ thấy ai cũng dễ thương, ai cũng đáng thương. Bạn sẽ thấy cuộc đời này nó không có vấn đề. Vấn đề là ở bên trong của chúng ta. Chừng đó bạn sẽ muốn làm cho cuộc đời này tốt đẹp hơn, làm cho những người sống xung quanh mình có bình an và hạnh phúc hơn. Thay vì chúng ta chán nản, chúng ta tức giận, chúng ta oán trách, chúng ta đòi hỏi. Sống một đời sống tỉnh thức, ít phiền não, là điều mà Đức Phật muốn nhắc nhở chúng ta. Chúng ta có nhiều thứ để làm gì, để rồi phiền não nó cứ nhấn chìm chúng ta mãi, khổ đau triền miên. Còn khi chúng ta dành nhiều thời gian, năng lượng để thiết lập một đời sống tỉnh thức, đời sống quân bình, đời sống có chiều sâu, thì chúng ta có rất nhiều thời gian, rất nhiều cơ hội để sống hạnh phúc. Hạnh phúc là vấn đề có thật, có thể xảy ra ngay bây giờ, nếu chúng ta thật sự buông được phiền não, quản chế được phiền não của mình. Bây giờ mời đại chúng chúng ta nghe một tiếng chuông, và chúng ta sẽ bắt đầu ngồi thở một chút cho phiền não nó rơi rụng một chút ít.
khi mà mình chú ý được vào hơi thở, quan sát được hơi thở, quý vị đừng có tạo ra tiếng động. Tức là tâm mình nó đủ an trú vào trong hơi thở. Mình tạm gọi là bám được vào hơi thở, kết nối được với chính mình rồi, thì giây phút đó phiền não không sinh khởi. Đó là giây phút của tự do. Mặc dầu là tự do vẫn có điều kiện, đó là bạn phải mượn một đối tượng. Nhưng mà ít ra đối tượng này nó vô hại, nó không phải trả giá, nó ở bên trong của bạn, và bạn cần là nó có mặt. Và Đức Phật nói là chúng ta rất là cần thực tập như vậy. Trước khi chúng ta bước qua một bài thực tập khó hơn, mà bài thực tập này nó mới giải quyết được phiền não của bạn. Cái bài thực tập định tâm trên hơi thở, nó chỉ làm cho cái tiến trình phiền não tạm thời nó ngưng lại, nhưng mà nó vẫn chưa bị chuyển hóa. Thì cái bài tập khó hơn đó là bạn phải học được cái nghệ thuật quan sát phiền não của bạn ở bất cứ nơi đâu. Mà thường là khi chúng ta rời cái gối ngồi thiền, khi chúng ta không còn trong cái điều kiện an toàn, tĩnh lặng để mà thiền tập nữa đó, thì phiền não nó mới xuất hiện. Thật ra là trong khi ngồi thiền thì chúng ta cũng có thấy phiền não xuất hiện, nhưng mà nó không có nhiều, không có mạnh bằng khi chúng ta đứng lên, chúng ta làm việc, chúng ta tiếp xúc, chúng ta va chạm, chúng ta đối mặt với những khó khăn của đời sống, thì lúc đó phiền não nó mới nhiều. Và lúc đó nếu mình có thể quan sát được phiền não, giống như là quan sát hơi thở như vậy, thì đó là cơ hội vàng để phiền não bị tiêu diệt. Nhưng mà thường chúng ta không thể làm được điều đó liền. Chúng ta phải qua một giai đoạn trung chuyển, đó là học cách quan sát hơi thở một cách thuần thục, điêu luyện và nhanh nhạy. Đến khi chúng ta bắt qua quan sát phiền não thì rất là dễ dàng. Ấy vậy mà chúng ta vẫn cứ thất bại lợp đợp. Tại phiền não nó dữ lắm, mà nó tinh vi lắm. Cho nên chúng ta phải tính tới thời gian, cần thời gian. Nghĩa là chúng ta phải chấp nhận cái trình độ của mình. Dù là chúng ta chưa thực tập gì cả, thì chúng ta cũng phải học cách chấp nhận những cái lượng phiền não quá nhiều mà chúng ta đang sở hữu. Chấp nhận là yếu tố cần thiết để bước lên con đường chuyển hóa. Còn nếu chúng ta không chấp nhận, chúng ta ghét bản thân, chúng ta muốn trách móc hay trừng phạt bản thân, chúng ta quá chán những cái phiền não của mình, thì chúng ta không bao giờ có thể chuyển hóa được phiền não. Tại vì muốn chuyển hóa được phiền não thì bạn cần phải có một sự hợp tác rất tốt với phiền não. Mà phiền não chỉ cho bạn hợp tác khi bạn phải thật sự dễ thương với nó, phải đối xử tử tế với nó, phải cho nó thấy là bạn không phải là kẻ thù của nó, thì bạn mới có thể được gặp mặt nó một cách lâu dài để hiểu được nó và xuyên qua nó. Cho nên ngồi thở vào thở ra, định tâm trên hơi thở là cần thiết, nhưng mà chưa đủ để có thể chuyển hóa được phiền não. Phải học cách quan sát phiền não ở mọi lúc mọi nơi. Và ngày hôm nay thì chúng ta cũng chỉ chia sẻ được tới đây. Còn những cái kỹ thuật sâu hơn để làm sao có thể nuôi dưỡng được năng lượng tỉnh thức, làm sao có thể đối mặt với phiền não trong những trường hợp khác nhau, làm sao có thể không bị phiền não đồng nhất với nó, thì chúng ta cần những cái buổi chia sẻ khác, hoặc là chúng ta phải đến những cái trung tâm thiền tập để được hướng dẫn đầy đủ và cụ thể hơn. Đặt ra câu hỏi xung quanh đề tài mà chúng ta vừa chia sẻ. Dạ thưa thầy chúng, con có một câu hỏi là
Con nghe nói là thiền có thể dùng cho trị liệu tâm lý được. Thì con có một cái thắc mắc là với những người ta bị những cái ám ảnh ký ức quá khứ á, và người ta không vượt ra được, thì nghe nói là khuyên là nên thực tập thiền để giải tỏa. Nhưng mà con chưa hiểu cái cách làm sao để mà để cho họ qua được những cái ám ảnh ký ức mà không còn nữa đó. Thì mong thầy giải đáp cái giúp con. Con cảm ơn thầy. Xin lỗi, câu hỏi của bạn chưa rõ lắm. Tức là bạn không hiểu thiền là như thế nào mà có thể giúp người ta không bị những ám ảnh của quá khứ, phải không? Dạ, tức là con nghe nói có những người họ bị một cái ký ức đau thương ở trong quá khứ á, xong rồi họ bị ám ảnh mãi và họ không ra được cái nỗi đau đó. Thì có được hướng dẫn là thực tập thiền để giải tỏa. Thì con cũng chưa biết cái cơ chế đó như thế nào ấy. Theo cái hiểu biết của tôi á, thì cái hiểu biết này nó dựa trên kinh nghiệm của bản thân và kinh nghiệm của những bậc thầy đi trước á. Thì khi mà một người có những cái biến động về tâm lý, đau khổ, trầm cảm, thì có 3 cái điều kiện để có thể giúp được người này chữa lành được vết thương mà không phải dùng tới thuốc. Thứ nhất đó là làm sao để cho nạn nhân đó, bệnh nhân đó, họ tách ly được cái môi trường mà họ đang sống, cái nơi mà họ sẽ bị kích hoạt liên tục vào cái vết thương của họ qua cách tiếp xúc, qua công việc hay là qua những người sống xung quanh. Và thay vào đó đặt họ vào một cái môi trường an toàn, có nhiều năng lượng lành. Cụ thể là họ được tiếp xúc với thiên nhiên, làm sao để họ yêu thích thiên nhiên. Thí dụ như là họ có thể trồng rau, có thể cắm trại ở trong rừng, có thể bơi lội, có thể ngồi hàng giờ ở ngoài trời mà họ thích. Tại vì khi mà họ thưởng thức được năng lượng của đất trời, thưởng thức được với thiên nhiên á, thì đầu tiên là năng lượng đất trời rất là lành, có thể giúp họ chữa lành vết thương. Thứ hai là tâm họ tạm thời quên đi ký ức của mình, những quá khứ đau thương của mình. Tại vì chúng ta thường khổ là do chúng ta nhớ lại quá khứ, chứ ít khi nào mà tại thời điểm hiện tại xảy ra mà nó làm cho chúng ta khổ. Tức là cái khổ thường nó đến từ ở trong quá khứ chứ không phải nó đến trong hiện tại. Mà do chúng ta nhớ lại nó, chúng ta không có tách ra được cái suy nghĩ mình với những cái ký ức đau buồn đó, cho nên chúng ta khổ. Vậy thì cái cách để có thể chữa trị được là làm sao tách cái suy nghĩ đó ra khỏi cái quá khứ đó. Thì cái cách đầu tiên đó là làm cho họ kết nối với thực tại, một môi trường rất là lành tính. Kế tiếp đó là điều kiện thứ hai, đó là làm sao để họ tiếp xúc được với những con người lành tính. Thí dụ những trung tâm thiền thì có rất nhiều người hành thiền. Ở đó có các vị thầy tâm linh hay là các thiền sinh, họ tỏ ra những cái năng lượng rất là an lành. Họ có thể lắng nghe và chia sẻ, thay vì những người ở nhà thì chỉ có đòi hỏi hay là trách móc thôi, chứ không có giúp đỡ được bệnh nhân. Và điều kiện thứ ba là quan trọng hơn, đó là nếu bệnh nhân đó còn có khả năng hành thiền được thì cơ hội được chữa trị rất cao. Tại vì khi bạn hành thiền, thí dụ như bài thực tập về hơi thở đó, khi bạn thở thì bạn chỉ có chú ý vào hơi thở. Và ngoài việc bạn chú ý vào hơi thở ra, thì bạn đến trung tâm thiền người ta dạy bạn còn chú ý nhiều đối tượng khác, mà hầu hết là những đối tượng lành tính có mặt trong hiện tại. Thí dụ như là bạn ngắm một đóa hoa nở. Hồi đó khi mà chúng tôi ở trên Củ Chi, cái đoàn thể của chúng tôi cũng có giúp một vài bạn bị trầm cảm. Thì khi bạn này không thể đi ngồi thiền được, bạn này đang bị cảm xúc khống chế, thì tôi thấy bạn này đi ra ngoài vườn á, bạn rờ mấy cái trái mít ở trong vườn coi nó chín chưa để hái. Và mỗi lần mà bạn bị cảm xúc khống chế là một là bạn đi rờ mấy trái mít, hai là đi hái rau muống.
Cho nên từ đó về sau, mỗi khi mà bạn này không thể đi ngồi thiền được thì tôi hay kêu là thôi con đi rờ với cái trái mít đi. Tại vì trái mít là một cái đối tượng rất là lành, rất là dễ thương. Và khi mà bạn sờ vào nó, bạn chú ý từng cái gai, từng cái múi, thì lúc đó tâm bạn đang không nghĩ về quá khứ. Mà khi mà bạn không nghĩ về cái vết thương thì vết thương nó không được cung cấp thức ăn, thì nó sẽ yếu dần. Và nếu cái mật độ mà bạn tách ra khỏi cái vết thương càng lâu á, thì cơ hội chữa lành càng cao. Huống chi trong khi thiền tập, bạn còn ứa ra được những cái năng lượng như là thư giãn, bình an, thanh thơi. Đó là những cái loại thuốc cực kỳ quan trọng mà thuốc Tây hay là bất cứ cái loại thuốc nào bên ngoài đều không có làm được. Và nó có tính chất chữa trị những vết thương ở trong lòng. Con xin hỏi thầy một câu hỏi là ở đâu? Ở trên đây này. Thầy cứ cho tụi con phổ biến cái địa chỉ mà để tụi con có thể là đến đó học cụ thể là như thế nào, để tụi con có thể giải quyết cái vấn đề là giống như thầy hồi nãy vừa mới trình bày, là những cái tâm lý nó bất ổn, rồi những cái trầm cảm như vậy. Bởi vì con nhớ cách đây khoảng chừng 30 năm thì có một vị bác sĩ chuyên khoa, bác sĩ nói là người nào cũng có bị thần kinh đó, nhưng mà bị nhẹ, bị nặng thôi. Nhưng mà ở cái thời đại bây giờ con người nó tiến bộ quá, cho nên thành ra cái cuộc sống của mỗi con người nó đều có một cái riêng tư rất là nặng, nhưng mà chẳng qua người ta không dám thổ lộ ra thôi. Thì hôm nay thầy giải thích rất là cụ thể để cho mình giải tỏa được một cái phiền não nào đó. Nhưng mà để mà học tập cái điều này thì mình phải có cái địa chỉ cụ thể và cái người dạy là như thế nào. Tức là anh muốn hỏi địa chỉ cụ thể của thầy ha? Dạ, kể cả cụ thể của thầy cũng như là những vị thầy ở chung quanh quận 10 á thầy. Kể cả những cái lớp dạy mà chung quanh quận 10 hoặc là địa chỉ của thầy cũng càng tốt, để xem coi người nào là thuận tiện đến đâu thì coi như người ta sẽ, hoặc là như thế nào thầy sẽ chỉ những cái vị nào mà học có thể là coi như là đạt tới một cái hiệu quả cao nhất với một cái thời gian là ngắn nhất. Câu hỏi đó bắt đầu sai rồi đó. Địa chỉ của thầy thì Melbourne, Úc. Thật ra nói như vậy nó cũng có cái nỗi buồn ở bên trong chứ không có sung sướng gì đâu quý vị. Tức là thầy cũng đã từng tạo ra được một cái môi trường cũng khá dễ thương ở Việt Nam, Bảo Lộc, Lâm Đồng. Hồi trước là tụi thầy mượn đỡ ở trên Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Sau đó thì có được một cái trung tâm ở Bảo Lộc, Lâm Đồng. Nhưng mà vì mình chưa có tìm ra được cái pháp lý đúng nhất để mình có thể hoạt động được. Tại vì cái này nó có liên quan tới y tế, liên quan tới giáo dục. Giáo dục là lý do là tụi thầy có huấn luyện các chuyên gia tâm lý trị liệu nữa. Cho nên là tạm thời là không có hoạt động được. Rất là tiếc. Ở lúc mà tụi thầy ở trên bản Hoa Anh Đào thì hàng tuần tụi thầy cũng đón được một số bạn có vấn đề trầm cảm về đó để nương tựa. Nhiều khi là thầy đâu có tư vấn gì đâu quý vị. Các em về trên đó chỉ cần đi theo đại chúng để sinh hoạt, ngồi thiền, chấp tác, làm việc, đi hái rau, đi trồng cây, đi bơi lội, đi lên rừng kiếm củi. Nhưng mà tự các bạn có thể chữa lành được mình. Chỉ cần rời khỏi một cái môi trường nó có quá nhiều chất độc để đến một cái môi trường rất nhiều sinh tố, thì những cái người mà bị trầm cảm không quá nặng, họ vẫn có thể lấy lại cân bằng rất là dễ dàng. Dĩ nhiên là những cái trường hợp nặng thì nó cần thời gian lâu hơn, cần sự can thiệp nhiều hơn của mình, cần sự giúp đỡ nhiều hơn của mình. Còn những trường hợp nào mà quá nặng, họ không thể nghe theo bất cứ sự hướng dẫn nào của mình á, thì những trường hợp như vậy là không giúp được. Thì trở lại cái câu hỏi của bạn thì hiện tại thì xin lỗi là tôi chưa có một cái trung tâm cụ thể ở Việt Nam để giúp được. Hy vọng là trong tương lai sớm thì mình có được. Còn bây giờ để giới thiệu một cái trung tâm thiền thì tôi nghĩ là ở Việt Nam mình hiện tại cũng có một số trung tâm thiền thực tập có phẩm chất. Tôi biết là ở Thủ Đức hay là ở Long Thành hay là kể cả ở Củ Chi cũng có nhiều trung tâm thiền Vipassana.
Tại vì tôi thực tập thiền Vipassana cho nên là tôi cũng chỉ biết quanh quẩn trong cái Vipassana. Tôi có niềm tin rất là mãnh liệt là Vipassana là một cái pháp môn có thể giúp bạn hồi phục năng lượng rất là nhanh và có thể chữa lành được nhiều thứ. Tuy nhiên nếu nói kỹ hơn thì tôi lại đặc biệt tin vào Vipassana mà cái dòng quan sát về tâm gọi là quán tâm hay là niệm tâm. Thì cái dòng này, cái truyền thống này nó giúp mình lúc nào cũng quan sát được những hiện tượng tâm lý của mình. Thì đó là những cái cơ hội quý giá để mình có thể tiếp xúc được với phiền não của mình. Thì những cái dòng quán tâm như vậy thì thật sự là tôi không biết ở Việt Nam mình thì nơi nào chuyên về những cái dòng như vậy. Còn ở bên Miến Điện thì cũng có. Miến Điện thì có đủ hết. Những cái dòng quán về thân, quán về thọ, quán về tâm hay là quán về pháp thì đều có đầy đủ ở Miến Điện. Mà rất là ngại để mình giới thiệu người Việt Nam mình ra nước ngoài để chữa trị. Cứ phải đi qua Miến Điện hay là đi qua Úc thì nghe nó kỳ quá. Cho nên là bạn hãy cố gắng tìm hiểu xem là có bất cứ trung tâm thiền nào mà có thể làm được điều này. Chào quý thính giả đến với kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức, nơi chúng ta cùng nhau tìm hiểu về những chủ đề sâu sắc giúp nâng cao ý thức, chữa lành tâm hồn và sống an lạc hơn trong cuộc sống. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích một chủ đề cực kỳ quan trọng trong hành trình tự chữa lành của mỗi người, đó là chữa lành đứa trẻ bên trong bạn. Đây là một buổi chia sẻ thuyết pháp của thầy Minh Niệm, một người thầy luôn truyền cảm hứng về sự tỉnh thức và sự chữa lành. Mục tiêu hôm nay là giúp các bạn hiểu rõ về khái niệm đứa trẻ bên trong và cách chúng ta có thể kết nối lại với phần tâm hồn thuần khiết này để chữa lành các vết thương tâm lý từ quá khứ. Phần 1. Phân tích chủ đề. Hiểu như thế nào về khái niệm đứa trẻ nội tâm trong bạn? Nghe bài giảng của thầy Minh Niệm, chúng ta ai cũng có một đứa trẻ bên trong mình, đó là phần hồn nhiên, sáng tạo, vô tư và đầy sức sống trong tâm hồn. Nhưng nhiều khi trong cuộc sống, những vết thương tâm lý từ quá khứ, từ những trải nghiệm không lành mạnh trong gia đình, xã hội đã làm đứa trẻ này tổn thương, bị dồn nén và trở nên hoang mang. Các tên gọi như sau. Các Dung gọi là đứa trẻ thần thánh, là phần tinh khiết, sáng tạo trong mỗi người. Alice Miller và Donald Winnicott xem đó là chân ngã của chúng ta, là cái tôi đích thực, là người thật của mình. Emmett Fox thì gọi nó là đứa trẻ kỳ diệu, nơi chứa đựng khả năng yêu thương và sáng tạo vô tận. Vậy, làm sao chúng ta có thể chữa lành được đứa trẻ bên trong mình? Thầy Minh Niệm đã chia sẻ về cách làm này trong buổi thuyết pháp. Chúng ta tìm hiểu về cơ chế tổn thương tâm lý và sự mất kết nối với đứa trẻ. Những chấn thương trong tuổi thơ, những nỗi đau không được giải quyết sẽ khiến chúng ta mất kết nối với đứa trẻ bên trong. Điều này dẫn đến một trạng thái gọi là người lớn tổn thương, khi ta luôn mang theo những nỗi đau chưa được lành. Chấn thương này có thể là sự thiếu vắng tình yêu thương, sự lạnh nhạt từ gia đình, hoặc những trải nghiệm đau buồn trong cuộc sống. Điều này khiến ta rơi vào trạng thái lo âu, căng thẳng, không thể kiểm soát được cảm xúc hay hành vi. Chúng ta phản ứng bằng cơ chế chiến đấu, chạy trốn hoặc tê liệt khi đứa trẻ nội tâm bị tổn thương. Vậy chúng ta làm thế nào để nhận diện và giao tiếp với đứa trẻ nội tâm? Việc nhận diện đứa trẻ nội tâm không phải lúc nào cũng dễ dàng. Nó có thể xuất hiện dưới hình thức những cảm xúc, những phản ứng bất thường trong cuộc sống hàng ngày. Ví dụ, khi bạn cảm thấy tức giận bất ngờ, lo sợ hoặc có những cảm xúc rất mạnh mẽ mà không rõ lý do, đó có thể là sự phản ứng của đứa trẻ bên trong. Cách chữa lành là hạ thấp sự phòng thủ, lắng nghe cảm xúc và cho phép bản thân cảm nhận lại những nỗi đau đó, thay vì chạy trốn hay đẩy nó ra xa. Như vậy thì làm sao để biết cách chữa lành qua thiền và sự tỉnh thức? Thầy Minh Niệm đã chia sẻ về phương pháp thiền định, nơi chúng ta dừng lại, làm lặng đi tâm trí và kết nối lại với bản thân mình.
Thiền chánh niệm giúp chúng ta quan sát cảm xúc, nhìn nhận nỗi đau mà không phản ứng hay phán xét. Một trong những phương pháp hiệu quả là thực hành lòng từ bi, metta, gửi yêu thương đến chính mình, đặc biệt là đối với đứa trẻ bên trong, để chữa lành các vết thương cũ. Chúng ta hãy kết nối với đứa trẻ bên trong qua hành động thực tế. Chữa lành không chỉ là lý thuyết mà còn là hành động thực tế mỗi ngày. Đặt ra những thói quen yêu thương bản thân, như việc làm điều bạn yêu thích, thả lỏng tâm trí, hoặc đơn giản là yêu thương cơ thể mình qua việc ăn uống lành mạnh, tập thể dục, ngủ đủ giấc. Quan trọng nhất là không phán xét cảm xúc của mình, chỉ cần lắng nghe và tạo không gian để cảm nhận. Phần 2. Các câu chuyện thiền Phật giáo minh họa cho chủ đề. Xin mời quý thính giả cùng lắng nghe. Câu chuyện Đức Phật và đứa trẻ trong rừng. Ngày xưa, có một cậu bé sống trong một ngôi làng nhỏ. Đây là nơi những con hổ thường xuyên xuất hiện và tấn công dân làng. Cha mẹ cậu đã mất trong một lần bị hổ vồ, khiến cậu lớn lên với nỗi ám ảnh sợ hãi loài thú dữ này. Một ngày nọ, trong lúc đi kiếm củi, cậu bé vô tình lạc vào khu rừng sâu. Trước mặt cậu, một con hổ to lớn với đôi mắt hung dữ đang nhìn thẳng vào cậu. Tim cậu đập mạnh, đôi chân run rẩy. Cậu muốn bỏ chạy nhưng không thể nhấc chân lên nổi. Trong khoảnh khắc hoảng sợ tột độ, cậu nhớ đến những lời dạy của Đức Phật mà mình từng nghe thoáng qua từ một vị sư trong làng. Sợ hãi chỉ là một ảo ảnh trong tâm. Nếu ta đối diện với nó bằng lòng từ bi, nó sẽ tan biến. Thay vì quay đầu bỏ chạy, cậu bé chậm rãi hít một hơi thật sâu, giữ cho tâm trí bình tĩnh và nhẹ nhàng nói với con hổ: ta biết ngươi rất đói, nhưng ta không phải kẻ thù của ngươi. Nếu ta là một đứa trẻ khác, có lẽ ta đã hoảng loạn và bỏ chạy. Nhưng hôm nay, ta muốn nhìn thẳng vào nỗi sợ của mình. Điều kỳ lạ xảy ra, con hổ dừng lại, nhìn cậu một lúc rồi từ từ quay lưng bỏ đi. Bài học câu chuyện: đôi khi, chúng ta mang trong mình những nỗi sợ hãi từ quá khứ, đặc biệt là những tổn thương thuở ấu thơ. Nhưng khi ta dám đối diện với nó, thay vì trốn tránh, ta sẽ nhận ra nó không còn sức mạnh như ta vẫn tưởng. Lưu ý rằng, câu chuyện trên nhìn ở góc nhìn của đạo sẽ khác biệt với đời, nên nếu đại chúng có thấy nó vô lý, không logic chuyện con hổ bỏ đi thì cũng hoan hỉ. Tôn trọng khác biệt và chấp nhận đa góc nhìn cũng là điều cần thấu đạt cho hành trình sống tỉnh thức của bản thân. Gợi ý thực hành: mỗi khi bạn cảm thấy sợ hãi hay căng thẳng, hãy dừng lại, hít thở sâu và hỏi bản thân, nỗi sợ này có thực sự nguy hiểm không? Hay nó chỉ là một ký ức cũ? Viết ra những điều bạn sợ và tìm cách đối diện với chúng một cách có ý thức. Câu chuyện Giấc mơ của Bồ Tát Quán Thế Âm. Một người đàn ông sống cả đời trong sự cô đơn. Anh luôn cảm thấy mình không được yêu thương, không ai quan tâm đến cảm xúc của anh. Ngay cả khi đã trưởng thành, anh vẫn thấy lạc lõng trong các mối quan hệ, luôn có cảm giác bị bỏ rơi. Một đêm nọ, trong giấc mơ, anh thấy mình đang lạc giữa biển cả mênh mông, không có thuyền, không có người xung quanh. Anh hoảng loạn hét lên cầu cứu, nhưng không ai trả lời. Khi gần như tuyệt vọng, anh nghe một giọng nói nhẹ nhàng vang lên: tại sao con lại sợ cô đơn? Anh nhìn lên và thấy Bồ Tát Quán Thế Âm đang ngồi trên một tảng đá giữa biển. Ngài mỉm cười dịu dàng và nói tiếp: con không thực sự cô đơn. Con chỉ đang bị mắc kẹt trong tiếng vọng của những tổn thương từ quá khứ. Đứa trẻ bên trong con vẫn đang khóc, chờ con lắng nghe. Anh bật khóc. Anh nhận ra rằng nỗi cô đơn mà anh cảm thấy không phải do người khác bỏ rơi, mà do chính anh đã quên mất cách yêu thương bản thân mình. Bài học câu chuyện: chúng ta thường nghĩ rằng mình cô đơn vì thế giới bỏ rơi ta, nhưng thực ra ta cô đơn vì ta không kết nối với chính mình. Đứa trẻ bên trong ta luôn chờ được lắng nghe. Gợi ý thực hành: dành thời gian viết thư cho chính mình, đặc biệt là viết cho đứa trẻ nội tâm của bạn.
Hãy nói những điều mà bạn từng mong muốn được nghe khi còn nhỏ. Khi cảm thấy cô đơn, hãy đặt tay lên tim, nhắm mắt lại và nói mình luôn ở đây để lắng nghe chính mình. Câu chuyện người mẹ và đứa con đã mất. Có một người mẹ mất con trong một vụ tai nạn. Quá đau khổ, bà chìm trong sự hối tiếc và dằn vặt. Bà không thể tha thứ cho chính mình vì đã không bảo vệ con mình tốt hơn. Một ngày nọ, bà tìm đến một thiền sư nổi tiếng để xin lời khuyên. Vị thiền sư chỉ vào một bông hoa đang nở và hỏi: bà có thấy bông hoa này đẹp không? Người mẹ gật đầu. Nhưng nó sẽ tàn phai đúng không? Bà rơi nước mắt. Cũng giống như mọi thứ trên đời, cuộc sống là một dòng chảy không ngừng. Sự ra đi của con bà không phải là lỗi của bà, mà là một phần của vòng tuần hoàn. Nếu bà cứ giữ mãi nỗi đau, bà sẽ quên mất rằng mình vẫn có thể sống và yêu thương. Người mẹ bật khóc, nhưng lần này là những giọt nước mắt nhẹ nhõm. Bài học câu chuyện: quá khứ không thể thay đổi, nhưng chúng ta có thể chọn cách nhìn nhận nó. Học cách tha thứ cho chính mình là bước đầu tiên của sự chữa lành. Gợi ý thực hành: hãy viết một lá thư tha thứ cho chính mình. Đọc nó thành tiếng mỗi ngày. Thực hành buông bỏ bằng cách thiền quan sát hơi thở, tập trung vào hiện tại thay vì quá khứ. Câu chuyện vị sư và chiếc gương cũ. Một vị sư già sống trên núi, hàng ngày vẫn lau chùi một chiếc gương cũ, dù nó đã chảy xước và mở đục. Một đệ tử hỏi: thưa thầy, tại sao thầy cứ lau chiếc gương này, dù nó không thể sáng lên được nữa? Vị sư mỉm cười: chiếc gương này giống như tâm hồn con người. Dù có nhiều vết xước, nếu con kiên trì lau chùi, ánh sáng bên trong vẫn sẽ phản chiếu ra ngoài. Bài học câu chuyện: chúng ta ai cũng có những vết thương từ quá khứ, nhưng điều đó không có nghĩa là ta không thể chữa lành. Nếu ta kiên trì với chính mình, ánh sáng nội tâm sẽ dần sáng lên. Gợi ý thực hành: mỗi ngày dành 5 phút ngồi yên, quan sát tâm trí, như thể đang lau một chiếc gương trong tâm hồn. Hãy nhớ rằng, bất kể quá khứ thế nào, bạn vẫn luôn có giá trị. Câu chuyện sự tha thứ cho người làm tổn thương mình. Một người đàn ông căm ghét cha mình vì đã bỏ rơi mẹ con anh từ khi anh còn nhỏ. Anh mang theo nỗi hận đó suốt nhiều năm, nhưng cuối cùng anh cũng chọn tha thứ cho người làm tổn thương mình. Một ngày nọ, anh tình cờ gặp lại cha mình. Giờ đây ông ta đã già yếu. Thay vì trách mắng, anh chỉ nhìn ông thật lâu rồi nói: con không còn oán hận nữa. Con đã học cách tự yêu thương chính mình. Con tha thứ cho cha, không phải vì cha, mà vì bản thân con cần được an trú. Bài học câu chuyện: tha thứ không phải vì người khác xứng đáng, mà vì ta xứng đáng với sự bình yên. Gợi ý thực hành: hãy thử nhắm mắt, tưởng tượng người bạn muốn tha thứ và nói với họ: tôi tha thứ cho bạn vì tôi muốn tự do. Phần kết: những câu chuyện trên giúp ta nhận ra rằng đứa trẻ bên trong ta không cần ai cứu rỗi ngoài chính ta. Hãy học cách lắng nghe, yêu thương và chữa lành. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe chủ đề hôm nay. Hy vọng các câu chuyện và kiến thức chia sẻ hôm nay sẽ giúp bạn kết nối lại với đứa trẻ bên trong mình và bắt đầu hành trình chữa lành. Đừng quên thực hành thiền định và lòng từ bi trong cuộc sống hàng ngày nhé. Nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên nhấn yêu thích, chia sẻ và đăng ký kênh Hành Trình Sống Tỉnh Thức để nhận thêm những video chia sẻ về thiền, tỉnh thức và chữa lành. Kính chúc các bạn luôn bình an và hạnh phúc.